Bình thường khi các bạn sử dụng Cloud Code ấy, thì mỗi tháng các bạn phải đóng họ cho nó từ 17 đến 100 đô hay thậm chí là cả 200 đô. Nhưng mà hôm nay trong video này mình sẽ giới thiệu cho các bạn hai cách sử dụng Cloud Code không mất thêm bất kỳ một chi phí nào nữa. Let's go. Cách đầu tiên mình sẽ hướng dẫn mọi người sử dụng Cloud Code kết hợp với Open Router. Open Router ở đây là gì? Để mình giới thiệu qua cho mọi người hiểu nhé. Open Router ở đây là một bên thứ ba đứng giữa nhà cung cấp và user, cung cấp các model LLM tới tay từ nhà cung cấp tới tay user. Ví dụ bình thường bạn muốn dùng model Anthropic, bạn sẽ phải sang Anthropic để tạo một API key rồi lấy về mới sử dụng được, đúng không? Hoặc là bạn muốn sau đó bạn sẽ muốn chuyển đổi sang OpenAI thì bạn cũng phải lên OpenAI, bạn tạo một model key, API key thì lúc này bạn lấy API key đấy về mới sử dụng được. Nhưng mà ở đây thằng Open Router ấy nó có chứa 400 model, nghĩa là tổng hợp tất cả gần như là 99% model ở trên thông dụng ở trên thị trường. Thì lúc này bạn muốn sử dụng model nào, bạn cũng chỉ cần tạo một API key duy nhất mà nó có thể trỏ được đến tất cả những cái model mà Open Router hiện tại, từ rẻ đến đắt, có hết tất cả. Thì bây giờ mình sẽ đi vào tìm cái model rẻ hợp lý cho cách sử dụng Cloud Code hiện tại. Thì mọi người bấm vào model này nhé, thì nó sẽ chuyển sang cho bạn một cái trang list về tất cả các model này. Hiện tại nó đang filter theo cái mới nhất. Thì đây mình đang tìm model theo hai tiêu chí là rẻ và tốt, nhiều người sử dụng. Đấy thì mình sẽ đi bấm vào đây, mình lựa chọn cái pricing low to high này. Đấy thì nó sẽ filter cho bạn các model là từ rẻ đến đắt. Xong ở đây bạn có thể chọn thêm một cái thể loại nữa. Ví dụ bạn là một dev chẳng hạn thì bạn chọn programming này, hay là một marketing, một sale. Đấy thì bạn chọn những cái thể loại này thì nó sẽ đưa ra cho bạn những cái model hợp lý. Thì ở đây mình là dev này thì mình sẽ chọn programming này. Thì đây nó liệt kê cho các bạn các model từ 0 đô tới đắt, tới tận 150 đô. Đây Anthropic Claude. Đây thì video này thì mình sẽ lựa chọn và mình sẽ phân tích những cái chỉ số mà để mọi người có thể ờ, tối ưu được nhất những cái model mà các bạn xử lý nhé. Thì đây các bạn bảng này nó sẽ cung cấp cho các bạn weekly token này, token số lượng tiêu thụ token trên một tuần này, input này, giá output này, cái context window này, và release hôm nào. Đấy thì mọi người có thể xem ở đây. Ví dụ như thằng model này đi, Alpha này, nó cung cấp tới tuần qua nó sử dụng tới 1.270.000 tỷ token. Ở đây nhé, ở đây chữ T nó là ký hiệu cho nghìn tỷ nhé, còn đầu chữ B này thì trong tiếng Anh nó mới là tỷ. Đấy thì mọi người có thể xem qua đây, 1.270 tỷ, nghìn tỷ token. Hay là cái thằng này đi, Nemotron của Nvidia đi, cung cấp tới 674.000 tỷ token, 674.000 tỷ đúng không, tỷ token. Nhưng cái quan trọng ấy, ở đây là tất cả mọi cái model này ấy, được sử dụng rất nhiều nhưng mà vẫn free. Đấy phù hợp với lại cái thông số mà hôm nay mình đưa ra đúng không. Đây 2,2 nghìn tỷ, 600 tỷ. Đấy thì mình sẽ đi vào xem chỉ số của nó nhé. Thì ở đây thằng alpha này đây thì đầu tiên thì nó vẫn sẽ có một dòng giới thiệu cho các bạn thôi. Đấy các bạn rảnh các bạn có thể đọc thêm phần này. Và thứ hai là model, các cách sử dụng được của cái thằng model này. Nghĩa là model này nó chỉ output text và nó cũng chỉ đưa ra text được cho bạn thôi. Đấy write free, còn text 1M. Đây weekly token weekly. Cái phần này là phần provider, nhà cung cấp làm cho bên alpha này và bên Steam. Đấy performance, đây phần này khá là quan trọng. Phần này bạn đọc được phần này nó sẽ ảnh hưởng tới các chỉ số mà quyết định cho bạn lựa chọn được cái model đấy có ổn hay không. Đây ví dụ model này đi, cái phần token trên dây của nó, bao nhiêu token output cho bạn trả về cho bạn trên một giây ấy, thì đây cho này nó khá là thấp, nó tầm 8 đô trên 8 token trên một giây thôi, 22 token. Đấy bạn có thể xem bản đồ là bạn thấy cái phần này thì nó là cái thời gian mà
model đấy nó nhận được cái prompt của mình ấy. Thì đây, mọi người có thể xem bản đồ này, chậm nhất là 2 giây. Và cái thời gian để phân tích và phản hồi cho mình ấy, đưa ra cái output cho mình ấy, thì có thể cũng nhanh, từ 13 giây thấp nhất. Còn hai cái phần này thì là một bên thì nó là bạn gọi đến cái model đấy thì nó có bao nhiêu phần trăm là lỗi. Đấy thì ở đây nó tầm chỗ 3% rồi, nghĩa là bạn gọi 100 lần thì chỉ còn 3 lần là bị lỗi thôi. Ở đây là output đưa ra lỗi, nghĩa là sau khi phân tích xong ấy, cái LLM phân tích xong ấy, nhưng mà nó bị lỗi, nó không thể đưa ra kết quả được cho bạn. Đấy thì phần trăm tỷ lệ ở đây thì mọi người chọn model, nhưng mọi người sẽ phải dựa vào cái thông số này rất nhiều ấy. Đấy, để đưa ra quyết định. Đây phần tiếp dưới này là về chi phí, không đô. Đấy. Vì nó là không đô nên là nó về vì nó là free ấy, nên là nó cũng được sử dụng nhiều, chấp nhận được cái token và cái phản hồi không được nhanh cho lắm, nhưng mà mọi người vẫn sử dụng. Đấy. Ở đây thì các app mà được sử dụng, các app sử dụng các token đấy, cái model gì đấy nhiều nhất, đây là các Hermes Agent, OpenClaw. Đấy nó cũng liệt kê luôn cho bạn. Đây Cloud Code cũng đứng trong top luôn. Đây, và còn một phần nữa khá là quan trọng, mọi người phải xem cái phần này. Ví dụ đây phần uptime ấy, ở phần server nó có phản hồi được cho bạn hay không ấy. Đấy ví dụ mà server mà nó đi xuống thất thường ấy thì mình cũng có thể gọi là với cái chi phí free ấy, thì mình có thể tạm chấp nhận được. Đấy, ví dụ là nó vẫn sẽ có một cái thời gian mà nó rất chi là ổn định ấy, trong một ngày. Đấy, ổn định là 100%, nghĩa là mình gọi phát nào là server cũng sẽ nhận được phần đấy, model model AI cũng sẽ nhận được phần đấy. Nhưng mà tới một lúc mà nhiều người request quá thì nó có thể bị lỗi, đấy nó xuống 54%. Lúc này gần như là mình gọi hai cái là nó sẽ bị lỗi một cái. Đấy thì mọi người xem thêm vào uptime nhé, hoặc mọi người có thể so sánh các model ở phần compare này. Đây ví dụ như vừa mình thấy một cái model là Nemotron của bên NVIDIA. Đây Nemotron, đây cái thằng này Willy token 678 tỷ. Đây mọi người so sánh với này nhé. Đây vì nó là hai cái model free, cái thời gian nó phản hồi khá là chậm hơn thằng Alpha 22 giây, nhưng mà token, số lượng token trên giây nó nhanh hơn, 13 token. Và đây nó có một cái nữa là cái phần trăm coding này nó khá là tốt, gọi là 88% trên tổng số model, trên tổng số 400 model thì nó chiếm được 88%, nghĩa là chỉ số khá là tốt đấy. Nó đứng trên 88%. Đấy, và những cái chỉ số này với một model free ấy, thế này chỉ số thế này là quá là ngon rồi. Đấy. Đây là các model free nhé. Nếu mà mọi người muốn chọn một cái model mà chi phí rẻ hơn nhưng mà tối ưu chi phí thì cũng được, thì mọi người quay lại màn trước, mọi người xem các chỉ số. Đây ví dụ con thằng 23 preview đây, nó cung cấp một tuần nó cung cấp tới 3.400 tỷ token, nhưng mà chi phí của nó rất là rẻ luôn. Output này, output chỉ không rơi vào 0,26 đô, tính ra tiền Việt ấy thì nó chưa đến, hoặc là nó hơn 5 đô một tí đâu, nó hơn, tính ra tiền Việt nó chỉ rơi vào độ 5.000 một chút thôi. Còn đâu là input của nó thì không rơi vào 0,006, nó rơi vào tầm 1-2 nghìn gì đấy. Đấy nó chỉ rơi vào thế thôi. Và một thằng nữa đó là một thằng DeepSeek V4 Flash này, cũng dùng khá nhiều, dùng nhiều hơn cả thằng 23 preview kia, dùng đấy tận 3.830.000 tỷ. Đấy. Nhưng mà output của nó cũng, giá của nó khá là rẻ, 0,20 này và 0,1 đô, tính ra là chỉ mất tầm 0,03 đô cho cả 1M output và 1M input tổng cộng. Và nếu mà tính output không thì tính ra là 5M 5M output thì mới hết 1 đô, quá là rẻ. Tính ra tiền Việt là 26 nghìn, chưa bằng một bát phở ăn sáng của các bạn. Đấy. Bạn có thể cân nhắc sử dụng các model này cho các model này cho các task không phức tạp quá, để cho nó tiết kiệm được chi phí. Đây chẳng hạn giờ mình sẽ so sánh luôn cái thằng này với cái thằng Cloud Output đi. Đây,
compare so sánh luôn. Cloud output đây, output thì hơi quá, mình so sánh bằng Sonnet thôi. Sonnet đây, xem nó có làm thay được Sonnet không nhá. Thì đây rồi, chế độ phản hồi thì nó không chênh nhau là mấy. Cái thằng DeepSeek này nó còn khá hơn cơ, 0,98 giây nó đã phản hồi rồi, nhưng mà thằng này cần 1,19 giây cơ. Đấy, số lượng token thì thằng Sonnet này nhanh hơn Hành gấp đôi luôn, cái giá nó khác mà. Cái thằng này có 21 token trên giây thôi, nhưng mà thằng này chi phí ở đây là như nào, nó rẻ, rất rẻ luôn, rẻ hơn bao nhiêu lần cái thằng Cloud Sonnet đúng không. Đây, một cái thằng 0,2 đô và một thằng 15 đô. Đấy, token thì cái số lượng max token thì vẫn ok, ngang nhau. Max output thì hơi ít, của DeepSeek hơi ít. Đấy, giá bằng 1 phần. Đây, so sánh cái độ các điểm số bên Mac nhé, 3D này, nó đứng trên 80%. Đây, cũng kém một chút. Còn về phần code category này, 80%. Cái này cũng kém một chút, 94%. Đấy, thì mọi người có thể so sánh nhé. Mọi người nhìn vào cái bảng này mà mọi người tự áng chừng nhé, xem là cái chi phí này, cái chi phí nó có bù lại được cái chất lượng của bạn không, để mà mình tối ưu được cái chi phí. Đấy, nhưng mà vì video này mình làm với các model free ấy, nên mình vẫn sẽ quay lại mình chọn một cái model free để test cho anh em. Đây, mình sẽ chọn tí, mình sẽ chọn thằng Nemotron 3 Super này nhá. Đây, mình để tạm đây. Xong bây giờ mình sẽ sang phần setup Cloud Code. Thì ở đây mà các bạn sẽ có thể tìm cho mình open router setup Cloud Code. Đấy, bạn gõ ra, các bạn kéo xuống cho mình. Đây, bạn bấm cái link này nhá. Thì ở đây nó hướng dẫn các bạn setup từ A đến Z luôn. Có thể các bạn nhìn vào phần menu bên trái này, có thể setup cho Cloud Code này. Đây, Cloud Code CLI. Thứ hai là phần setup cho Cloud Code Desktop được, và Code X CLI này, Code Store này, Hermit này. Đấy, đây rất nhiều luôn. Bạn có thể vào đây để tham khảo thêm để có thể setup và sử dụng. Đây, đến phần doc để setup Cloud Code này. Đây, bạn có thể nếu mà bạn chưa có Cloud Code ấy, thì bạn có thể đi vào đây, nó hướng dẫn bạn setup đây. Đây là cho macOS, đây cho Windows. Sau khi setup xong rồi đúng không, sau khi đã setup xong rồi thì bạn còn cần setup một số cái biến param như thế này để thằng Cloud Code có thể nhận được. Thì đây là một cách setup với self profile, mà mình chủ yếu mình setup với pro setting thôi. Đấy, thì mình sẽ copy cái phần này nhá, copy cái phần này, copy phần này cho mình. Xong mình tìm vào, mình mở cái folder ra, mình tìm sang cái phần đây, các bạn tìm Cloud Code nhé, Cloud này. Đấy, bấm đây, các bạn mở phần setting ra, mở setting ra cho mình. Đấy. Sau đây các bạn thấy NV chưa, thấy NV rồi thì mình sẽ thêm cái phần này vào nhé, thêm phần này vào HTTP Open Root này. Đấy, bắt buộc phải có cái này, base URL là Open Router API. Đây, giờ mình sẽ phải đi lấy cái key này. Cái key này các bạn sẽ đi lại cái phần Open Router cho mình, đi lại Open Router. Đây, mình bấm vào phần Home đi. Bấm Home, sau đó mình vào phần API key. Xong mình sẽ tạo mới một key nhé. Đây mình bấm tạo mới, rồi mình sẽ ghi test open test Cloud Code 2. Ok, limit ở đây thì nếu mà các bạn có chi phí ấy, thì các bạn sẽ điền vào đây. Mình không cần, mình đang dùng model thôi, model free nên mình để không. Đấy, reset limit thì không cần. Đây thì có daily, weekly và monthly nhé. Nghĩa là sau cái thời gian này thì nó sẽ reset lại cái limit của bạn ấy. Ví dụ đây bạn để 5 đô mà sau một ngày thì reset về 5 đô, thì bạn tuần thì ngày sau bạn dùng hết 5 đô thì nó bị limit lại cho bạn. Đấy, để tránh được bạn làm dùng quá nhiều. Đấy thì mình không để, tại vì không đô mà, không có thời gian hết hạn luôn. Đấy, mình tạo. Thì sau sẽ được một cái mã như này. Copy vào. Copy luôn. Copy vào. Bạn quay lại bạn quay lại cái file setting.json ấy, bạn dán vào đây cho mình. Dán vào đây. Đấy. Phần API key này nhé, phần API key này bạn để trống thôi, không cần setup gì cả. Đây, API key đây.
Đây nó có bảo API key để trống. Xong bây giờ mình quay lại phần mode, tìm lại một phát nhé, tìm lại. Ok, mình cứ tìm lại, mình copy lấy cái model của nó, copy lấy cái model này. Đây, cứ tạo ở đây, mình xuống một dòng nữa, gõ cái Anthropic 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 model, Anthropic model, copy cái này vào cho mình. Đấy, mình chỉ định cái model rõ ràng như thế là mình chỉ sử dụng cái thằng model này thôi. Sau đấy, sau khi setup xong rồi nhá, mọi người bật cho mình một cái terminal này, mình kiểm tra. Bật cho mình một cái terminal. Đấy, terminal này, gõ cloud xem là kết nối được đúng chưa. Đấy, đúng rồi, bây giờ đã hiển thị lên rồi. Đây, kết nối được với Nemotron. Được, mình sẽ thử prompt nhé. Hello. Đây, nó đã trả lời cho mình rồi. Bạn muốn ờ, build bạn muốn build hoặc là làm việc vào hôm nay không? Đây, tạo một project, ờ, làm việc trên code đã có sẵn, hay muốn học hỏi cái gì? Đây, đây bảo là không, tôi chỉ chào bạn thôi. Đây, nhắn tin, tôi chỉ chào bạn thôi. Đấy. Nó suy nghĩ hơi lâu, hơi mất thời gian một chút. Đây, mình thử hỏi nó thêm, bạn đang dùng model nào? Bạn đang dùng model LLM nào? Tại vì là bên trên là tự nhiên là nó loát một cái skill là brainstorming, chắc là theo rule global mình set up trước rồi, nên là hỏi không đủ là nó sẽ tự suy nghĩ là nó phân tích xem là mình đang muốn làm gì. Đấy, nên nó loát một cái brainstorming, nó trả lời khá khá lâu. Đây, vẫn hỏi bạn, bạn muốn build cái gì không? Just a question. Đấy, hay là chỉ hỏi thôi. Đấy, chỉ hỏi thôi. Đấy, trả lời xong rồi cho mình đều. Đây, thì đấy là cách sử dụng Cloud Code với Open Router một cách free, không mất thêm một cái chi phí gì cả. Và nếu mà các bạn muốn đổi các model khác ấy, thì các bạn thoát ra exit rồi, exit. Đấy, nó sẽ thoát ra phần này đi, bạn clear đi, nhìn cho đỡ chật nữa. Sau các bạn quay lại cái phần model này, các bạn chọn thêm một cái model khác. Hoặc là nếu mà các bạn bỏ ra một chút chi phí thôi nhé, thì các bạn có thể sử dụng thử hai cái thằng này. Đây, mình sẽ sử dụng luôn model này, DeepSeek à, xem nó phản hồi có tốt không. Để đưa vào đây nhé, mình copy xong mình sẽ vứt vào đây. Đây, mình lưu lại Ctrl S được. Đấy, sau đây thì mình phải tạo một cái API key mới, tại vì là cái API key vừa nãy là mình không để, mình để limit ấy. Ở đây mình sẽ tạo home API key. Đấy, còn mình sửa thằng này cho nó không limit nữa được. Edit, rồi disable key, delete key. Đây, limit mình để 10 đô đi. Ok, giữ lại. Đấy, thế được rồi. Thì sau bây giờ mình sẽ có thể sử dụng cái thằng này với các model khác rồi. Và mọi người lưu ý cho mình ở đây nhé, khi thằng Open Router này nó sẽ có một cái cơ chế mà ở trong doc nó ghi là khi mà bạn nạp đủ 10 đô ấy, thì nó mới mở ra. Bình thường bạn không không nạp tiền ấy thì nó sẽ bạn vẫn có thể sử dụng được, nhưng bạn chỉ sử dụng được 50 request tới các model free một ngày thôi. Còn nếu bạn nạp 10 đô vào rồi, bạn chỉ cần nạp 10 đô, không cần tiêu, không cần gì cả, thì nó vẫn có như vậy, cái giới hạn của bạn nó sẽ mở lên là 1.000 request một ngày nhé. Đấy, thì nếu mà trong video này mà bạn nào xem like subscribe mình sẽ tặng bạn đấy một cái key
thì để key free thôi, có 1.000 request một ngày để còn dùng để cho các bạn có thể vào vạch code hoặc là tìm hiểu học hỏi về AI. Đấy thì cái điều kiện là các bạn là like, subscribe mình này, và comment này. Nếu cái comment đấy được nhiều người like nhất thì mình sẽ chủ động liên hệ với các bạn đấy để mình sẽ tặng bạn đấy một cái API key. Đấy. Thì quay lại bài thì mình sẽ setup với cái phần DeepSeek này, model DeepSeek này. Đây, mình setup xong rồi, mình chạy thử Claude. Đây, nó nhận DeepSeek rồi. Đây, mình hỏi nó phát hello nhé. Hello, I'm Claude Code. Đấy, super power. Tôi bảo là hãy luôn trả lời tôi bằng tiếng Việt. Hãy luôn trả lời tôi bằng tiếng Việt. Rồi, bạn dùng model nào? Bạn dùng model LLM nào? Rồi, đây, nó đã báo mình bạn dùng model DeepSeek v Flash 4. Đấy, như vậy là các bạn đã kết nối được OpenClaw với lại một cái model chi phí khá là rẻ hơn rất nhiều so với Claude Code, Anthropic. Thì đây nhá, sau khi mình hỏi thế rồi nhá, mình muốn kiểm tra là các câu hỏi này của mình sẽ tốn bao nhiêu token, tốn bao nhiêu chi phí nhá, thì bạn có thể quay lại Open Router và bấm vào Personal này, phần log này. Đấy, bạn có thể xem được các chi phí. Đây, vừa mình sử dụng thằng Nemotron 3 Super đây, và tiêu tốn của mình 400 input là 45.000 token, đưa output là 455 token, không mất đồng nào. Nhưng mà đây, với mấy câu hỏi của DeepSeek ấy, thì mình đang dùng hết tất cả là bao nhiêu đây, 0,004 đô và 0,007 đô. Nói chung là chi phí của nó rất rẻ luôn, sẽ tối ưu được chi phí của bạn rất nhiều. Ở cái DeepSeek này bạn có thể dùng để làm những cái tác đơn giản UI, thường thì ở trong app ấy, hoặc là một trong ứng dụng, hoặc là một trong những các việc trong một project chẳng hạn, thì thường thì chỉ có độ tầm 60 đến 70% là tác, đâu, 20 đến 30% là tác khó, còn đâu là 60 70% còn lại thì gần như là các model thông dụng nó cũng sẽ hỗ trợ để cho các bạn sử dụng. Đấy, nên các bạn có thể lựa chọn, dựa vào đây lựa chọn được các model hợp lý để mà mình tối ưu được cái chi phí sử dụng của mình. Nếu bạn thấy video này hữu ích, đừng quên like và đăng ký kênh để mình có thêm nhiều động lực ra tiếp video nữa nhé. Cách thứ hai mình muốn giới thiệu với các bạn đây là cách kết nối Claude Code với lại Ollama. Vậy thì Ollama ở đây là gì? Ollama ở đây là một công cụ có thể build được các model LLM ở dưới local, nghĩa là chạy dưới máy tính của các bạn, máy tính cá nhân của các bạn. Đấy, mình đi vào tìm hiểu luôn về hiện tại trên màn hình của mình đây thì là cách cách để download Ollama về. Đấy, mọi người có thể copy câu lệnh này download, hoặc là chọn download Ollama này, vào đây để chọn các hệ điều hành macOS, Linux hoặc Windows để tải về. Đây, sau khi mọi người tải về thành công nhé, mọi người quay lại, mọi người tìm các model phù hợp. Ở đây thì cũng có một list model đó, một list model cho mình, có sự filter theo populate này, thông dụng hoặc là những cái model mới nhất. Đấy. Thì, trong video này mình sẽ hướng dẫn bạn kết nối với cái model thông dụng thôi, một model khá là nổi một dạo trước, đó là model Queen 3.5. Cái model này nó sẽ có nhiều model nhỏ từ 8 bit, 0,8 bit, 2 bit, 2 tỷ tham số đến 4 tỷ đến 9 tỷ tham số, có thể dễ dàng tiếp cận tới mọi người hơn. Các model như kiểu 27 tỷ hay là 35 tỷ ấy, tham số ấy, thì nó sẽ cần một cái cấu hình máy khá là cao hơn một chút. Ví dụ máy của mình đang là macOS 18 GB RAM, bộ nhớ 512, thì mình sử dụng mình chỉ sử dụng cái Queen Letter này thôi. 9 tỷ tham số đâu. Đó. Mọi người thì để tải về thì mọi người làm nào, thì để tải về nhé, thì mọi người copy câu lệnh này cho mình. Đây, copy câu lệnh này Llama run Queen 3.3. Nếu mà cái terminal của bạn chưa có ấy,
Ollama của bạn chưa có Queen ấy, thì nó sẽ tải về cho bạn. Còn nếu mà có rồi thì nó sẽ không thực hiện tải nữa. Hoặc là nếu mà bạn muốn máy của bạn khỏe, bạn muốn một cái model khác ấy, thì bạn sẽ dùng như này nhé, câu lệnh vẫn Ollama run thôi, cùng với cái tên model. Thì đây, bạn lên trên này bạn có một cái model, chẳng hạn máy bạn ok, bạn có model 27 cho mình. Đấy, xong bạn đây, bạn enter run, nó sẽ tải cái model Queen 3.5 27 tỷ 27 bit cho mình, 27 tỷ cho mình về đây. Sau khi setup xong rồi ấy, sau khi tải xong thành công rồi thì các bạn dùng câu lệnh này. Đây, nó có các application này chạy sẵn cho Ollama đây. Thì lúc này bạn sẽ sử dụng cái model Ollama này. Đây, bạn sử dụng câu lệnh này cho mình. Nếu mà bạn có sử dụng model khác ấy, thì bạn chỉ cần thay cái model Queen 3.3 đằng sau này là được nhé. Ví dụ bạn thêm 3.27 tỷ này, thì bạn sẽ sử dụng model, xong đoạn này bạn thay bằng 3.5.27 B là được nhé. Đây, mình sẽ sử dụng copy câu lệnh này. Mình đã set up trước rồi mà, nên là mình sẽ chạy luôn. Tại vì set up cái này khá mất nhiều thời gian nên mình đã set up trước rồi. Bây giờ mình sẽ chạy luôn câu lệnh cho mọi người xem. Đây, Ollama launch cloud model. Đấy, enter. Thì nó sẽ mở cloud lên cho bạn nhé. Đây, đợi một chút. Đấy, lúc này nó sẽ nhận được, mình sẽ nhận được file Queen 3.5 này. Đấy, with medium effort. Rồi, ở đây thì mọi người cũng mình sẽ demo một vài câu đơn giản thôi. Hello, hello, trả lời lời bằng tiếng Việt cho tôi. Tiếng Việt cho tôi. Cho tôi. Đây, API Queen upload file gồm Queen 3.5. Ồ, hình như là API error, nghĩa nó đang không nhận được. Để tôi xem nào. Đúng mà. Trời ơi. Ủa là mà list. Rồi, Queen 3.5 lettered 6GB đây. Tại sao lại không nhận được? Đây, để mình sử dụng lại câu lệnh. Ủa là mà Queen. Ok, rồi. Hello. À, chắc là nó vẫn do cái Cloud Code String này. Mình phải xóa đi để nó không trỏ sang cái thằng Open Router. Rồi, mình sẽ khởi động lại nhé. Khởi động lại thằng này. Thoát ra. Ơi chị. Exit. Rồi, clear đi. Trở lại. Ollama. Rồi, hello. Yes. Chắc là chạy được rồi đấy. Đấy. Thì đã ra kết quả rồi. Đây, hello, how can I help you? Đấy. Từ sau luôn trả tôi bạn đang dùng model nào. Mọi người lưu ý nhé, cái model LLM chạy local đấy thì nó phải dựa trên cái độ khỏe của cái máy tính của bạn. Hoặc là máy tính của bạn càng khỏe thì cái model nó chạy càng nhanh, đưa token cho bạn càng nhanh. Đây, đưa mình cho bạn, đưa lại cho mình câu hỏi đây. Rồi. Đây, với cái ứng dụng đấy thì các bạn có thể muốn các model khác ấy, thì các bạn có thể lên lại model này, lên lại Ollama này. Các bạn tải các model, hoặc là các bạn tải các model mới đi để cho cập nhật cho tốt. Đây, hoặc là tải model này chẳng hạn. Đấy, lựa chọn xem là có các model thích hợp không, số ghi hợp lý không thì mình tải về. Đấy. Thì trên đây là phần mình đã giới thiệu cho các bạn về cách sử dụng Cloud Code free với lại hai cách setup khác nhau. Thì nếu mà bạn thấy video hay hữu ích thì cho mình một like và một sub. Mình cảm ơn. Hẹn mọi người ở video lần sau.